Bài này là cho bản thân tao những giấc mộng lớn cùng với những cơn đau tao đã phải chống chạy. Còn mong mình không sao cùng với những bản nhạc từ lâu đã thân nhau. Và tao chẳng thể làm gì khác ngoài tự trách móc bản thân mình hàng ngày. Sao tao có thể yêu được một người khác khi những thất vọng về tao nó tràn đầy. Như thể tao đã tự lừa dối mình và tao khép kín lại sau một vài mối tình. Tao đã không cho phép một ai khác bước vào chỉ vì sợ lần nữa tao sẽ phải lại đau. Và tao ngã gục như một điều tất yếu. Đó là hệ quả khi cơn đau quá nhiều. Nói cho tao nghe cảm xúc để ai trả khi bị tổn thương bởi người mày đã yêu. Quá bận rộn với việc phải căm hận, những nỗi đau đều nhân gấp ngàn lần. Chẳng thể tìm ai đó để chút bỏ khi sự tức giận là dành cho bản thân. Ta đã quá mệt với những lời chỉ trích, ta phải vờ như là mình đang bình tĩnh. Sao ta có thể chân thành với người khác khi còn không chịu thành thật với chính mình. Những hơi thuốc mày bắt đầu đốt vội và mày thấy ổn hơn sau những lần say. Chẳng nhà giam nào thật sự đủ lớn xiên xích, thật sự đó là bản thân mày. Ta đã tự chôn bản thân xuống hố sâu, cũng đã đến lúc ta phải rời khỏi đó. Tự căm ghét chính mình đã quá lâu, ta phải tập yêu những gì mà mình có. Chẳng một ai sinh ra là hoàn hảo, cũng chẳng có ai mà chưa một lần sai. Có những lỗi lầm ở trong cuộc đời này mà ta có cố nhưng vẫn cứ mắc mãi. Những nỗi đau trong đời này bất tận, chẳng thể sống như một kẻ bất cần. Có lẽ đã đến lúc ta phải bước tiếp, học cách chấp nhận và yêu thương bản thân.